Trà Lân, thành cổ giữa núi rừng Nghệ An, nơi Lam Sơn khởi lửa, thắp sáng con đường giải phóng muôn dân. Mùa hạ 1425, chống Lam Sơn dậy núi rừng. Lê Lợi hạ lệnh công thành Trà Lân, ngọn lửa mở đường phía Tây Đại Việt. 3 năm khởi nghĩa, nghĩa quân đã lớn mạnh. Giáo mác sáng lòa, ánh mắt rực niềm tin. Thành Trà Lân do Trần Trí trấn giữ, nơi tập kết quân lương và kỵ binh giặc Minh. Nguyễn Trích hiến kế, đánh Trà Lân, chặn lương, vây chặt, khiến giặc đói mà hàng. Đêm xuống, đội cảm tử men theo khe núi, đốt kho lương, cắt đường tiếp tế. Vòng vây siết lại trong lửa đỏ. Trăm nỏ đồng loạt khai hỏa. Tường thành bốc cháy như mặt trời giữa đêm. Giặc rúng động, lương cạn, nước cạn, ý chí tan rã. Ngọn lửa Lam Sơn cháy rực trời Đại Việt. Chiến thắng mở đầu thời huy hoàng. Đón xem tập tiếp Trà Lân, chúc trẻ cho bay. Tháng 8 năm 1425, hiệu lệnh tổng công kích vang lên. Núi Lam bừng lửa, trời đất nghiêng ngả, chống trận dội muôn trùng. 3 mũi quân răng thế gọng kìm. Nguyễn Trích đánh tả, Lê Sát đánh hữu, Lê Lợi thân chinh chỉ huy trung quân. Đất rung, trời nổ, muôn giáo đan chéo giữa bão thép. Quân mình vỡ trận, ngã dạt trong biển người Lam Sơn. Kỵ binh giặc xa bãi trông lửa, vó ngựa cháy đỏ, tiếng thét át cả sấm rền. Giữa khói lửa cuộn trào, Lê Lợi hô: Trà Lân hôm nay là lửa, rửa nhục nước nhà. Cờ giặc gãy đổ, thành bốc cháy, khói đỏ phủ dòng nậm nơn. Chúc trẻ cho bay, câu ca truyền khắp núi rừng, ghi dấu chiến công hiển hách. Nhưng đây chỉ là khúc mở đầu, uy thế Lam Sơn đang lan khắp đất Việt. Đừng quên theo dõi tập tiếp theo. Ngày tấn công thứ 12, thành Trà Lân sụp đổ giữa khói lửa. Tướng giặc cúi đầu, cờ Lam Sơn tung bay giữa cho tàn. Máu, mồ hôi và niềm tin đã đổi lấy chiến thắng làm rung chuyển cả Nghệ An. Từ Trà Lân, uy danh Lam Sơn lan khắp vùng Thanh, Nghệ, Tĩnh. Nhân tâm đồng lòng, nghĩa lớn dậy khắp non sông. Những người anh hùng góp sức mở đường tiến công ra Bắc, đưa cuộc khởi nghĩa vào giai đoạn quyết định. Tiếng trống hòa cùng khúc ca chiến thắng vang vọng suốt núi Lam hừng sáng. Từ cho tàn Trà Lân, Đại Việt hồi sinh. Ngọn lửa nghĩa lớn cháy bừng, soi gương mặt những người viết nên sự Việt. Nhưng đó mới chỉ là khởi đầu của chiến thắng. Đón xem tập tiếp theo, chiến thắng Ninh Kiều, nhân mục, bước ngoặt giải phóng.